Trò chơi bác sĩ cùng Mộc Trà. Hôm nay mình sẽ giới thiệu bộ đồ chơi búp bê làm bác sĩ nhé con nhé. Từ từ cứ làm từ từ đã nhá. Cái gì đấy con? Cái kiến cứng này. Rồi. Chơi ai ơi, kéo này, kéo xinh này. Đây là em gì nhỉ? Em búp gì? Em búp bê. Nào. Nào, đây là cái gì con biết không? Đây là cái chụp X quang con ạ. Con bảo chụp X quang đi. Đây là cái gì nhỉ? Tai nghe. Rồi, để con nghe cho búp bê nào. Nào, con nghe cho búp bê đi. Đây là cái chậu tắm của em búp bê này. Là cái kéo này. À, chị ơi, đây là cái gì nhỉ? Cái bút. Không phải cái để gì đây? Cái để làm gì đây nhỉ? À đúng rồi, cái để tiêm. Con gái mày tài quá. Cái này là cái để đo nhiệt độ con ạ. Rồi. À, cái này để khám họng. Nào bạn sẽ hám to miệng nha. Rồi, khám họng đây con. Rồi. Đây là bộ đồ chơi bác sĩ khám bệnh cho em bé này. Đây là bảng tên nhá. Xong tí mình sẽ ghi này tên của rượu này, giới tính này, tuổi này, số điện thoại, địa chỉ nhá, để bệnh nhân có thể liên hệ nào. Rồi, đây là cái hộp để bác sĩ được đầu vào đây để làm nhá. À, mẹ cắt đây nhá. Đây là hộp đồ nghề bác sĩ. Nào, bây giờ con khám tiêm búp bê nào. Nào, con đeo tay nghe nào. Con phải đeo tay nghe để con khám được bác sĩ để con lại em bé nào. Rồi, có tay chưa? Rồi, đúng rồi. Kinh kịch nhau nhỉ. Rồi, em bé có ổn không con? Em bé có ổn hả? Thế con đeo kính mà để khám rồi nhìn nó rõ nào. Rồi, thế con cất ống nghe vào đây nhé. Thế con tiêm mà em bé phải tiêm không? À đây, thế con tiêm đây, tiêm đây. Đây con rút này ra. Rồi con không rút được, để con tiêm vào tay này. Để mẹ giữ tay em bé nhé. Nào con tiêm nào. Xong chưa? Rồi, ngon quá. Bây giờ con đo nhiệt độ cho em đi. Nào, con đo vào nách nào. Nhiệt độ vào nách. À, đo vào trán. Cái này đo vào trán con ạ. Nào, bíp bíp nào. Rồi, bây giờ con cái này để gấp. Cái này để gấp cái này con ạ. Rồi, xong con cho em bé uống nhé. Nào, con lóc cho mẹ xem nào. Đúng rồi, để con gấp. Đúng rồi, con gấp thuốc nào. Đúng rồi, con cho đây. Rồi, gấp vào. Rồi, con cho em bé uống. Ui tài quá, nào em bé uống nào. Bạn chia giỏi quá. Rồi, cái này chắc là cái ống thở em phát hiện ra rồi, để cho em đi thở oxy. Nào, con cho em ấy chụp X quang nào. Nào, chụp X quang nào. Nào, con đo cho em đấy nào. Rồi. Đúng rồi, nào con khám họng cho em, bảo em búp bê hám họng ra. Rồi, tài quá. Đây cái này để vật dụng cho bác sĩ đây này.
vật dụng cho bác sĩ. Cái gì ở này? Ừ đúng rồi con. Không ăn được con ạ. Mẹ. Con đang làm gì đấy? Bóc ra bác sĩ mắng đấy. Ồ, mẹ dán lại nhá. Không. Mẹ dán vào đây đắp tờ đấy nhá. Rồi. Nào em búp bê đâu? Em bút bê. Đúng rồi. Vâng. Nào em búp bê đâu? À con cho em búp bê uống thuốc nào. Em chờ ôm bê. Ôm bê nè. Ừ. Con gắp đi, gắp thuốc đi. Rồi, xong rồi. Rồi. Cảm ơn. Con ơi đừng mở em ra em lạnh con. Em tha em này. Con tiêm vào đâu ấy? Tiêm vào chân à? Bác sĩ Diệu đấy. Bác sĩ lấy cho mẹ cái ống nghe nào. Cái ống nghe đâu? Cái tai nghe đâu nhở? Cái tai nghe thình thịch đâu? Con lấy đi, đây cái ống nghe đây này con. Đúng rồi. Con đeo vào để con nghe cho em nào. Con để đeo cái này vào tai đã. Ngược rồi con, đeo cái này vào tai đây này. Đúng rồi. Đúng rồi, nào con nghe nào. Ở dưới con, đúng rồi. Rồi. À em ổn không con? Ok. Ông thuốc nè. Đúng rồi, em uống thuốc đi. Tiêm. Con tiêm đi. Thôi tiêm cho mẹ. À đây, tiêm mẹ. Rồi, mẹ cảm ơn. Nào con tiêm cho em bé đi. Rồi. Tiêm vào tay mà con, tiêm vào bắp tay ấy nhở. Đúng rồi. Rồi. Tài quá. Để em bé nằm cẩn thận nha. Đúng rồi, em bé nằm cẩn thận nhá. Đấy. Mồm. Bé mồm ta. Rồi em này. Ừ đúng rồi. Để em mặc quần áo của em lạnh nhá. Cái kéo đây con, cái kéo gấp.
rồi, em bé nằm cẩn thận nhá. Rượu tài quá nhở. Để em búp bê nằm ngoan quá. Kem đây. Đây. Đúng rồi, Diệu đeo ống nghe để nghe cho em nào. Mẹ kem. Tiêm cho ai? Kem cho mẹ. Xong chưa con? Mẹ cảm ơn. Kem nó mất rồi. Em nằm cẩn thận nha. Em nằm cẩn thận nha. Yêu. Dạ. Xong rồi ở đây à. Nè. Em nằm cẩn thận nha. Em nằm cẩn thận nha. Để em tắm. Em tắm. Đấy. Cà chéo. Để được cắt. À. Ngon quá. Bye bye. Xin chào các bạn. Xin chào các bạn. Em ở đây nha. Em quên này. Em nằm cẩn thận nha. Em nằm đây. Bye. Bye búp bê. Mẹ ơi. Con tiêm em bé. Con tiêm em đi. Em bé búp bê em ra rồi. Rồi. Mẹ cảm ơn. Con đứng lên tài lắm. Cố lên nào, cố lên con gái yêu. Con đứng lên nào. Mẹ ơi.
chào các bạn. Một tà thanh niên.